Xin chào tất cả các anh chị và các bạn đã quay trở lại clip tiếp theo của mình. Hôm nay mình sẽ chia sẻ tất tần tật cho các anh chị là cách chỉnh máy một kim của chúng ta bị xùi chỉ, bị lỗi chỉ nhá. Thì cái ban bệnh bị xùi chỉ, lỗi chỉ ở máy một kim này thì mình sẽ chia ra làm hai dạng để cho các anh chị dễ hiểu nhá. Thì cái dạng thứ nhất là máy của chúng ta bị xùi chỉ trên, và cái dạng thứ hai là bị xùi chỉ dưới. Thì mình sẽ nói cái nguyên nhân tại sao cái máy của chúng ta nó bị xùi chỉ trên và xùi chỉ dưới, và hướng dẫn các anh chị là cách khắc phục làm sao để cho máy của chúng ta nó hết lỗi chỉ, xùi chỉ và có đường may chúng ta đẹp nhá. Thì khi các anh chị có máy may ở nhà thì các anh chị phải nắm được kiến thức làm sao để chúng ta chỉnh được cái đường chỉ chúng ta nó được đẹp, nó không bị xùi, không bị lỗi. Thì các anh chị thấy mình chia sẻ thấy hay, hữu ích, giá trị thì nhớ ấn đăng ký kênh để nhận những thông báo video mới của mình ra nhé. Bây giờ mình sẽ chạy cho các anh chị xem này. Đó. Thì các anh chị thấy là khi chúng ta may xong cái đường chỉ phía trên này, mình gọi là cái chỉ trên nhá các anh chị nhá, và mình lật xuống bên dưới, tức là bên dưới hàng, tức là dưới nhiên liệu chúng ta này. Đó, thì các anh chị nhìn thấy cái đường chỉ chúng ta nó bị căng này. Đó, và nó lỗi hạt gạo như thế này. Đó, thì mình gọi là bị xùi chỉ dưới nhá các anh chị nhá. Đó, trường hợp này là bị xùi chỉ dưới này. Thì cái nguyên nhân tại sao nó lại bị xùi chỉ dưới này là nó chỉ có hai nguyên nhân chính, là do cái đồng tiền, tức là cái chỉ kim chúng ta trên này quá lỏng này, và cái chỉ dưới thuyền suốt của anh chị nhá. Đấy, chúng ta để chặt quá thì nó sẽ gây ra cái ban bệnh là bị xùi chỉ, lỗi chỉ ở bên phía dưới này. Thì khi cái suốt này của chúng ta để chặt quá này, đó, và cái chỉ kim của chúng ta để lỏng quá, thì khi chúng ta may thì nó sẽ không thắt nút đường chỉ chúng ta nhé. Thì nó tạo cho chúng ta một cái đường may bị xùi, bị lỗi như thế này. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các anh chị là cách khắc phục cái hiện tượng là bị xùi, bị lỗi cái chỉ dưới này nhá. Trong cái trường hợp máy của chúng ta bị xùi chỉ dưới thì chúng ta phải kiểm tra, trước tiên là chúng ta kiểm tra cái đồng tiền này, xem chỉ của chúng ta có xõa vào cái giữa khe đồng tiền hay không, và chúng ta kiểm tra xem trong cái đồng tiền này chúng ta này, đó, nó có bị mắc chỉ, mắc bụi đây không. Đó, và các anh chị chỉ cần là kéo sợi chỉ chúng ta này. Đó, nếu mà chúng ta kéo sợi chỉ ở lỏng này thì chúng ta chỉ cần tiến hành, chúng ta sẽ siết cái đồng tiền chúng ta vào này nhá. Đó, và chúng ta kiểm tra cái sợi chỉ, tức là chúng ta kéo sợi chỉ chúng ta này. Đó, nếu mà chúng ta kéo nó thấy nhẹ này, đó, thì chúng ta lại siết tiếp vào. Đó, và chúng ta kéo tiếp cái sợi chỉ này. Đó, khi chúng ta kéo sợi chỉ thì cái sợi chỉ chúng ta nó phải thoát đều, thứ hai là nó phải có độ lặng nhé. Nếu mà chúng ta kéo sợi chỉ chúng ta nó nhẹ quá thì chúng ta sẽ tiến hành chúng ta siết tiếp cái chỉ trên chúng ta vào này ha. Sau khi chúng ta đã chỉnh được cái chỉ trên của chúng ta rồi thì chúng ta phải kiểm tra cái thoi suốt này, tức là cái thuyền suốt ở cái chỉ dưới chúng ta nhé. Thì chúng ta kéo sợi chỉ này, thì các anh chị khi chúng ta kéo sợi chỉ này thì cái suốt của chúng ta quay nó phải đều, và cái sợi chỉ của chúng ta nó phải thoát đều, nó phải nhẹ nhá. Nếu mà chúng ta kéo sợi chỉ chúng ta nó lặng ấy, thì chúng ta sẽ cần giải quyết là chúng ta sẽ lới bớt cái chỉ dưới của chúng ta ra, tức là ở dưới con thuyền chúng ta nó có hai con ốc này, tức là ốc me nhá. Thì chúng ta sẽ lới con ốc thứ hai ra, tức là chúng ta xoáy ngược chiều kim đồng hồ như thế này. Đó là chúng ta lới lỏng ra, và chúng ta xoáy theo chiều kim đồng hồ chạy là chúng ta siết cái chỉ dưới chặt vào. Thì cái hiện tượng bị nổi và xùi chỉ dưới thì chúng ta sẽ lới lỏng bớt cái chỉ dưới chúng ta ngược kim đồng hồ này nhá. Sau đó chúng ta sẽ kéo sợi chỉ này, chúng ta kiểm tra này. Đấy, cái sợi chỉ của chúng ta nó phải thoát đều và nó nhẹ nhá. Lưu ý là chúng ta đừng để nó nhẹ quá thì nó gây ra cái hiện tượng là cái đường chỉ của chúng ta nó bị ngoằn ngoèo. Thứ hai nữa là nó bị rối chỉ dưới nhá. Đó, chúng ta chỉnh làm sao. Đấy, khi chúng ta kéo sợi chỉ nó phải thoát đều như thế này. Và cái con thuyền suốt của chúng ta này, các anh chị lưu ý đừng để cái suốt chúng ta nó cao quá nhá. Đó, lúc nào cái con suốt, con thoi chúng ta nó cũng bằng miệng nhau nhá. Rồi sau khi chúng ta đã điều chỉnh được cái chỉ trên, chỉ dưới vào rồi thì chúng ta sẽ tiến hành chúng ta lắp cái chỉ vào, mà mình câu chỉ lên để mình kiểm tra lại một lần nữa ha. Phía dưới đây là cái ổ của máy một kim của chúng ta, thì chúng ta cũng kiểm tra lại xem là cái ổ của chúng ta nó có bị mắc chỉ hay không nhá. Nếu mà mắc chỉ thì khi chúng ta lắp suốt vào thì nó sẽ làm kênh con suốt chúng ta, thì nó gây ra cái hiện tượng là cái chỉ dưới chúng ta nó bị chặt, thì nó sẽ gây đến cái tình trạng là bị xùi và lỗi chỉ dưới nhá. Và tiếp theo là chúng ta sẽ lắp cái thoi suốt vào. Đó, chúng ta lắp con thoi vào này, và chúng ta khi lắp thì chúng ta ấn, nó phải kêu tách một cái thì mới được nhá. Nếu mà khi chúng ta lắp mà nó không vào ấy
thì khi chúng ta chạy nó sẽ gây ra cái hiện tượng là bị gãy kim nhá, và bị rối, bị mắc chỉ bên phía dưới này, thì các anh chị cũng lưu ý nhá. Cái bước tiếp theo là chúng ta phải kiểm tra đến cái đòn gánh này, tức là đây cái đòn gánh này nó có tác dụng nó giữ ổ chúng ta nhá. Đó, thì khi chúng ta lắp cái đòn gánh vào thì nó sẽ nằm ở cái rãnh ổ này của chúng ta này. Thì lưu ý là cái đòn gánh khi máy của chúng ta lắp vào ấy, thì nó phải hở cái ổ chúng ta ra nhá. Nếu mà cái đòn gánh chúng ta nó sát vào cái ổ này quá, thì khi cái chỉ chúng ta nó thoát qua đây, thoát qua đây, thì nó sẽ bị mắc vào cái đòn gánh, thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là bị xùi, bị lỗi chỉ dưới và đứt chỉ dưới nhá. Đó, cái đòn gánh của chúng ta lúc nào cũng phải hở cái ổ khoảng 2 ly ra cho mình nhá. Đó, nếu mà cái đòn gánh của chúng ta nó sát vào cái ổ này quá này, thì nó sẽ làm cho cái sợi chỉ chúng ta nó không thoát được. Đó, thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là cái chỉ dưới chúng ta nó bị căng, và nó làm cho chỉ dưới chúng ta nó bị xùi, bị lỗi. Đó, nếu mà trong cái trường hợp mà cái đòn gánh chúng ta sát vào thì chúng ta sẽ dùng cái tô vít này. Đấy, anh chị lạy ra. Đó, nếu mà chúng ta không lạy ra được thì chúng ta sẽ thay cái đòn gánh khác. Nên lưu ý là khi chúng ta lắp cái đòn gánh này, chúng ta lựa chọn những đòn gánh nào nó thật là ok nhá. Nếu mà những cái đòn gánh mà không phải của nó thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là bị kích vào cái ổ này, và nó sẽ làm cho cái sợi chỉ chúng ta nó không thoát được, thì nó sẽ làm cho cái chỉ chúng ta nó bị xùi, bị lỗi nhá. Nên là các anh chị cũng lưu ý là cái đòn gánh và cái ổ này của chúng mình nhá. Sau khi chúng ta đã chỉnh được cái chỉ trên và chỉnh chỉ dưới và chúng ta lắp thoi suốt vào rồi, thì chúng ta sẽ thao tác một lần nữa là chúng ta sẽ cầm cái chỉ trên và chúng ta câu cái sợi chỉ dưới chúng ta lên như thế này nhá. Đó, lên phía trên này, và chúng ta sẽ cầm cái sợi chỉ này, chúng ta kéo này. Đó, khi chúng ta kéo nó phải nhẹ, phải thoát đều. Đó, lưu ý là đừng để cái sợi chỉ chúng ta nó nhẹ quá nhá. Chúng ta chỉnh làm sao cho nó vừa phải thôi. Nếu mà cái chỉ dưới của chúng ta nó nhẹ quá thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là chỉ chúng ta nó không được đẹp nhá. Rồi sau khi mình đã chỉnh được cái chỉ trên chúng ta nó chặt vào và lới chỉ dưới ra, và mình sẽ may vào hàng xem nó còn cái hiện tượng là bị xùi, bị lỗi chỉ như ban nãy không nhá. Bây giờ mình sẽ test thử cho chúng ta xem nhá. Đó, thì đây là cái chỉ trên này, thì chúng ta quan sát cái đường chỉ trên chúng ta rất chi là thẳng đẹp nhá. Đó, và bây giờ mình sẽ ngửa mặt dưới xuống. Thì đây cái đường chỉ dưới này thì các anh chị thấy cái đường chỉ của chúng ta rất căng, rất đẹp. Đấy, và thẳng nhá, nó không còn cái hiện tượng là bị xùi, bị lỗi như lúc ban nãy nhá. Đó, thì khi chúng ta chỉnh được cái chỉ dưới, cái chỉ trên của chúng ta nó ok rồi, thì cái đường chỉ thắt nút của chúng ta rất đẹp này, nó không còn cái hiện tượng là bị xùi, bị lỗi như cái hiện tượng này nhá. Đó, thì để khắc phục được cái trường hợp bị xùi, nổi chỉ trên thế này, lỗi chỉ dưới, thì nó chỉ có hai cái nguyên nhân. Một là cái đồng tiền trên này, tức là cái chỉ kim của chúng ta nó lỏng quá, và cái chỉ dưới chúng ta chặt quá, thì các anh chị chỉ cần khắc phục như mình chỉ là ok nhá. Vâng, các anh chị thấy video hay hữu ích thì nhớ ấn chuông để nhận những thông báo video mới của mình nhá, để đăng ký kênh của mình nhá. Cái trường hợp bị xùi chỉ trên thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các anh chị là cái nguyên nhân và cách khắc phục nhá. Đó, bây giờ mình sẽ may cái hàng này, mình cắt chỉ ra nhá. Đó, thì khi chúng ta may xong, đây cái đường chỉ trên này của chúng ta, tức là đường chỉ phía trên kim này, mình gọi là chỉ trên nhá. Thì chúng ta nhìn thấy là khi chúng ta may xong này, thì các anh chị nhìn thấy nó bị lỗi hạt gạo và nó xùi lên như thế này. Đó, ở mặt trên nhiên liệu này. Đó, và cái mặt dưới này, tức là cái chỉ dưới chúng ta này, thì nó không bị xùi nhá. Đó, và cái mặt trên chúng ta nó bị lỗi, bị xùi chỉ như thế này. Đó, thì cái nguyên nhân của nó là nó cũng chỉ do ở cái đồng tiền và cái thoi suốt của chúng ta này. Thì cái nguyên nhân nó gây ra cái tình trạng là bị xùi chỉ trên như thế này, thì nó lại ngược lại với lại cái ban bệnh xùi chỉ dưới này, thì là do cái chỉ trên chúng ta nó chặt quá, và cái chỉ dưới của chúng ta, tức là cái chỉ thoi suốt chúng ta lỏng quá nhá. Đó, thì khi chúng ta may mà cái máy của chúng ta nó bị xùi chỉ ở bên phía trên, tức là mặt trên của nhiên liệu này. Đó, thì là do cái chỉ suốt chúng ta nó lỏng quá này, và cái chỉ kim, tức là chỉ đồng tiền chúng ta nó chặt quá. Đó, thì khi cái chỉ trên chúng ta nó chặt quá này, và cái chỉ dưới chúng ta lỏng quá, thì khi chúng ta may thì cái chỉ trên chúng ta chặt, nó sẽ lôi cái chỉ dưới chúng ta lên, thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là bị xùi và bị lỗi chỉ ở mặt trên nhiên liệu chúng ta như thế này. Đó, là gọi là xùi chỉ trên nhá. Đấy, các anh chị phải hiểu được hai cái nguyên nhân. Thứ nhất là xùi chỉ trên, và cái thứ hai là xùi chỉ dưới, thì chúng ta mới có biết cách để chúng ta khắc phục cho nó hiệu quả nhá. Rồi, thì để khắc phục được cái hiện tượng là bị xùi chỉ trên như thế này, đó, thì các anh chị cũng chỉ cần thao tác như sau.
chúng ta sẽ lới xả lỏng cái đồng tiền, tức là cái chỉ kim chúng ta ra như thế này, ngược chiều kim đồng hồ chạy. Đó, sau khi chúng ta xả ra thì chúng ta cũng cầm cái sợi chỉ chúng ta kéo này. Đó, nếu mà trong cái trường hợp nó chặt quá mà chúng ta kéo đứt chỉ như thế, chứng tỏ là cái chỉ trên chúng ta này, cái đồng tiền chúng ta đang bị chặt quá này. Đó, chúng ta sẽ nới bớt nó ra, chúng ta xả lỏng nó ra nhé. Đó, và chúng ta kéo này. Đấy, cái sợi chỉ của chúng ta nó phải nhẹ, nó phải thoát đều. Lưu ý là đừng có xả lỏng quá. Nếu mà xả lỏng quá thì nó lại gây ra cái hiện tượng là bị xùi, bị lỗi chỉ ở dưới như ban nãy nhá. Đó, và các anh chị lưu ý là khi chúng ta xỏ này, chúng ta cũng phải xỏ cái sợi chỉ chúng ta qua cái râu tôm này. Và khi chúng ta kéo sợi chỉ thì cái râu tôm của chúng ta nó phải giật. Thì cái râu tôm nó tác dụng nó điều chỉnh cái sợi chỉ, tức cái đường chỉ chúng ta nó được đẹp nhá. Nếu mà máy của chúng ta mà không có râu tôm này, mà các anh chị mà lại quên không xỏ râu tôm thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là thường nó bị xùi chỉ vặt ở phía dưới nhá. Nếu mà chúng ta để cái râu tôm của chúng ta này ấy, nó mà căng quá, nó giật mạnh quá thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng đứt chỉ. Nên là chúng ta điều chỉnh làm sao cho cái râu tôm của chúng ta nó giật vừa phải thôi, đừng căng quá và đừng trùng quá nhá. Đó, chúng ta điều chỉnh cho cái râu tôm này cho nó ít lại như này. Đó, tức là khi chúng ta may thì cái râu tôm của chúng ta nó phải giật nhá. Đó, nó phải giật này. Rồi sau khi chúng ta đã điều chỉnh được cái chỉ trên chúng ta nó xả lỏng ra rồi thì chúng ta lại khắc phục đến cái thoi suốt ở phía dưới nhá. Đó, thì mình sẽ cầm cái sợi chỉ mình kéo này, thì các anh chị nhìn thấy cái sợi chỉ chúng ta nó quá lỏng này. Đó, nó quá lỏng này, mà cái chỉ trên chúng ta nó lại quá chặt nữa thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là bị lỗi, bị xùi ở phía trên nhá. Thì khắc phục thì chúng ta lại ngược lại với cái ban bệnh là bị xùi chỉ dưới, chúng ta lại siết cái chỉ dưới chúng ta vào. Đó, chúng ta dùng cái tô vít me, chúng ta xoáy con ốc thứ hai vào và chúng ta xoáy theo chiều kim đồng hồ chạy như thế này. Tức là chúng ta xoáy cho cái chỉ dưới chúng ta chặt lại. Và chúng ta sẽ cầm cái sợi chỉ dưới chúng ta kéo. Đó, như này là vẫn là nhẹ nhá. Và chúng ta sẽ siết tiếp vào. Đó, các anh chị siết đến lúc nào chúng ta kéo sợi chỉ chúng ta này. Đấy, nó phải thoát đều như thế này. Nó không được lặng quá mà nó không được lỏng quá. Đó, thì cái đường chỉ của chúng ta nó mới đẹp, mới ok được nhá. Rồi, sau khi chúng ta điều chỉnh được cái chỉ trên, chỉ dưới vào rồi thì mình sẽ lắp cái thoi suốt vào và mình sẽ test thử cho các anh chị xem ha. Rồi thì bây giờ mình sẽ test thử lên cái hàng này cho các anh chị xem nhá. Đó. Thì các anh chị nhìn thấy khi chúng ta may xong cái chỉ phía trên nhiên liệu này, tức là chỉ trên này, thì các anh chị nhìn thấy cái đường chỉ chúng ta nó đã ok nhá. Đó, nó không còn bị căng, nó bị xùi và bị lỗi như cái ban nãy như thế này nhá. Đó, các anh chị nhìn thấy cái đường bên trong này là lúc chúng ta chưa chỉnh là nó đang gặp cái hiện tượng là bị xùi, bị lỗi và bị căng chỉ ở phía trên này. Đó, sau khi chúng ta đã siết cái chỉ dưới và chúng ta lới chỉ trên ra rồi thì chúng ta thấy cái đường chỉ trên chúng ta này rất là đẹp này, rất là thẳng, nó không còn cái hiện tượng bị xùi, bị lỗi như cái đường may đầu tiên chúng ta may nhá. Rồi thì bây giờ mình sẽ lật xuống mình kiểm tra cái chỉ dưới thì chúng ta xem nó có ok không nhá. Đó, thì đây là cái mặt chỉ dưới chúng ta này. Đó, các anh chị nhìn thấy trên dưới nó đẹp như nhau nhá. Đó, nó không còn cái hiện tượng là bị xùi lỗi trên hoặc dưới nữa. Đó, cái đường chỉ may thắt nút của chúng ta khi chúng ta chỉnh chỉ xong là nó phải trên dưới nó phải đẹp như nhau này thì nó mới ok chúng ta nhé. Nếu mà cái đường may của chúng ta may xong mà nó gây ra cái hiện tượng bị xùi lỗi trên hoặc là dưới là cái đường may của chúng ta không đạt yêu cầu. Nên là chúng ta phải chỉnh làm sao cho đường chỉ chúng ta nó phải được đẹp, phải ok. Đó, thì đối với tất cả các anh chị có máy ở nhà thì chúng ta phải nắm được những kiến thức đơn giản nhất là lắp kim, chỉnh chỉ làm sao thì để cho đường may chúng ta được đẹp. Thì cái ban bệnh bị xùi chỉ, bị lỗi chỉ thì nó có hai dạng, một là chỉ trên, hai là chỉ dưới của chúng ta. Nếu mà trong cái trường hợp mà bị lỗi chỉ, xùi chỉ dưới của chúng ta thì chúng ta chỉ chỉnh cái đồng tiền và thoi suốt, và cái chỉ trên cũng vậy. Nó chỉ có hai nguyên nhân chính là ở cái đồng tiền và cái thuyền suốt chúng ta chỉnh nó không được đều nhau. Đấy thì nó gây ra cái hiện tượng bị xùi, bị lỗi. Đó, khi cái thoi suốt chúng ta chặt quá đấy, và cái đồng tiền chúng ta chỉnh trên này nó lỏng quá thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là bị xùi chỉ dưới, và cái đồng tiền này của chúng ta này, tức là cái chỉ trên chúng ta để chặt quá và cái thoi suốt của chúng ta dưới lỏng quá thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là bị xùi chỉ trên như thế này nhá. Đó, thì các anh chị chỉ nắm được cái cơ bản nhất
ở cái máy một kim là bị xùi chỉ, lỗi chỉ, thì nó chỉ có hai nguyên nhân chính là ở cái đồng tiền và cái thoi suốt của chúng ta nhá. Đó, thì các bạn xem video này thì mình đảm bảo là các anh chị là khoảng 99,9% là các anh chị làm được. Còn 0,1% là tức là các anh chị không coi cái video này thì các anh chị không làm được thôi. Còn cái trường hợp đặc biệt nhất là khi nó ít xảy ra là cái máy của chúng ta là cái cam của chúng ta chỉnh nó bị sớm quá thì nó cũng gây ra cái hiện tượng là bị xùi chỉ. Nhưng mà khi chúng ta may một cái hàng nó đã ok rồi mà chúng ta lắp cái thoi khác vào hay chúng ta thay cuộn chỉ vào thì nó gặp cái hiện tượng bị xùi chỉ, thì nó chỉ có hai nguyên nhân là ở cái đồng tiền và cái thoi suốt này. Đó, thì mình hướng dẫn những gì cơ bản nhất cho các anh chị là anh chị thợ may máy ở nhà đấy, các anh chị nắm được để chúng ta khắc phục được cái hiện tượng là bị xùi chỉ, lỗi chỉ ở phía dưới này, thì đỡ tốn tiền cho các anh chị gọi thợ máy nhé. Mỗi lần các anh chị kêu thợ thì cũng mất khoảng độ 150-200 gì đó. Vâng, thì mình cũng xin tạm dừng video ở đây. Nếu những gì mình chia sẻ trên kênh hay, hữu ích, giá trị thì anh chị đừng quên ấn like, đăng ký kênh và chia sẻ video để nhận những cái video hữu ích nhất và giá trị nhất cho các anh chị nhé. Mình xin cảm ơn tất cả các anh chị đã theo dõi video.